Hồ sơ tuyệt mật về vụ ném bom nguyên tử. Ngày 10 tháng 5 năm 1945, các lãnh đạo cấp cao nhất của quân đội Hoa Kỳ và các thành viên cốt cán của dự án Manhattan đã tổ chức một cuộc họp mật tại Los Alamos. Mục đích của cuộc họp này là thảo luận một chủ đề khá sôi động, lựa chọn địa điểm cho 2 quả bom nguyên tử sắp được thả xuống Nhật Bản. Tổng cộng có 6 thành phố lọt vào vòng chung kết, bao gồm Tokyo, Kyoto, Hiroshima, Yokohama, Nagasaki và Niigata. Người phát biểu đầu tiên tại cuộc họp là Tham mưu trưởng lục quân George Marshall. Ông đề xuất đánh thẳng vào Tokyo để tạo hiệu quả bắn người, trước hết bắn ngựa, bắt giặc phải bắt vua. Kết quả, phương án này bị Bộ trưởng Chiến tranh Henry Stimson bác bỏ ngay tại chỗ. Đại ý ông nói, người anh em, cậu hồ đồ à, ném bom Tokyo thì Kiên Hoàng cũng đi bán muối mất. Đưa Tiễn Thiên Hoàng xong thì ai đứng ra tuyên bố đầu hàng. Thành phố thứ hai bị loại là Kyoto. Lý do là vì Kyoto là trung tâm văn hóa và tôn giáo của Nhật Bản. Ném bom Kyoto tương đương với việc ném bom Rome hay Florence ở châu Âu. Đã đến lúc phải cân nhắc cục diện thời hậu chiến. Tác động xấu của việc này là quá lớn. Các thành phố còn lại như Yokohama và Niigata cũng bị loại. Lý do khá thuyết phục, theo những bức ảnh mới nhất do tình báo gửi về, hai nơi này đã phải hứng chịu nhiều đợt không kích và ném bom trước đó. Hiện trạng lúc này là ném bom nguyên tử hay không ném thì cũng chẳng khác nhau là mấy. Vì vậy, Hiroshima và Nagasaki cuối cùng đã chiến thắng. Mỗi thành phố sẽ vinh dự nhận một quả bom nguyên tử. Ngày 6 tháng 8 năm 1945, thời tiết trên bầu trời Hiroshima rất tốt, tầm nhìn xa lên tới 10 dặm, cực kỳ thuận lợi để thực hiện nhiệm vụ bay. Đại tá Parsons, lưu ý, Parsons là chuyên gia vũ khí trên máy bay. Người lái chính thực tế là Paul Tibbets, điều khiển chiếc máy bay ném bom B-29 Super Fortress đến bầu trời Hiroshima vào lúc 8 giờ 10 phút giờ địa phương. Theo lời ví von của Churchill, chiếc máy bay này đang chở một Giê-xu giận dữ và ngài sẽ sớm giáng trần. 6 phút sau, quả bom nguyên tử mang tên Little Boy, cậu bé, được thả ra khỏi khoang máy bay. Ngày hôm đó, tất cả đồng hồ ở Hiroshima đều dừng lại lúc 8 giờ 16 phút. Tuy nhiên, 3 ngày tiếp theo là 3 ngày cực kỳ kỳ lạ. Dù trúng một quả bom nguyên tử và có khoảng 7 đến 8 vạn người thiệt mạng ngay trong ngày hôm đó, nhưng chính phủ Nhật Bản lại diễn một màn bình chân như vậy. Họ thậm chí còn bịa ra chuyện vụ nổ ở Hiroshima là do thiên thạch va chạm, là thiên tai để lừa mị dân chúng. Thế là trên thế giới đã xảy ra 2 sự kiện tiếp theo. Sự kiện thứ nhất ai cũng biết, 3 ngày sau, Mỹ đã mang đến sự chấn động tương tự cho người dân Nagasaki. Từ đó về sau, Nhật Bản trở thành một quốc gia của thế giới 2D, ám chỉ văn hóa anime manga phát triển mạnh sau Thế chiến. Sự kiện thứ hai, việc này đã khơi dậy trí tò mò khiến tôi không kìm được mà làm video này. Bởi vì như chúng ta đều biết, một lý do vui mà người ta hay nói về việc Mỹ ném 2 quả bom là vì đến bỏ xu chơi game cũng phải bỏ 2 đồng, cần có cặp có đôi. Tại sao Nhật Bản không đầu hàng ngay? Sự xuất hiện của Leo Siulan. Thực tế là, trong vòng 3 ngày sau khi quả bom nguyên tử đầu tiên được thả xuống, cứ mỗi 15 phút, quân đội Mỹ lại phát đi cảnh báo qua sóng phát thanh, hối thúc người dân Nhật Bản mau chóng khuyên Thiên Hoàng đầu hàng đi cho xong. Vậy rốt cuộc nguyên nhân nào khiến chính quyền Nhật Bản lúc đó không những không chịu nhận thua mà còn tin rằng họ có thể lấp liếm cho qua vụ ném bom nguyên tử này? Lý do rất đơn giản, họ không tin Mỹ có khả năng chế tạo được quả bom thứ hai. Vào thời điểm đó, Nhật Bản hoàn toàn không tin vào điều này. Nghe xong câu chuyện hôm nay, bạn sẽ nhận ra rằng Nhật Bản lúc đó không đơn thuần là cứng đầu hay ngỡ ngẩn. Họ thậm chí có những cơ sở khoa học nhất định cho niềm tin đó. Bởi vì việc chế tạo quả bom nguyên tử thứ hai thực sự là một thách thức quá lớn. Và tất cả những điều này phải bắt đầu kể từ một người Hungary tên là Leo Siulan. Vào một buổi sáng mưa phùn tháng 9 năm 1933, Leo Siulan đang đi dạo trên con phố Southampton ở London. Năm đó, ông 35 tuổi, cao 1m68, ngoại hình thuộc kiểu người mà nếu đặt giữa đám đông, bạn nhìn một lần sẽ tuyệt đối không nhìn lại lần thứ hai. Nhưng thực tế, người đàn ông có vẻ ngoài bình thường này lại sở hữu 2 thân phận danh tiếng thế giới. Đầu tiên, như chúng ta đều biết, năm 1918, đại lịch cúm Tây Ban Nha bùng phát bất ngờ và gián tiếp kết thúc Thế chiến thứ nhất. Thân phận đầu tiên của Siulan chính là người lính tiền tuyến của phe tham chiến đầu tiên được ghi nhận mắc phải cúm Tây Ban Nha. Thứ hai, Leo Siulan là một trong những cộng sự học thuật quan trọng nhất của Albert Einstein thời còn ở Đại học Berlin. Vậy lúc bấy giờ,
Trong đầu vị nhà vật lý lý thuyết hàng đầu này đang toan tính điều gì? Vào thời điểm đó, ở cấp độ nghiên cứu vật lý vi mô, các nhà khoa học đã phát hiện ra sự tồn tại của neutron. Thế là Siêu Lạt suy nghĩ, trên người hạt neutron này không mang điện tích, vậy điều này có đồng nghĩa với việc nó sẽ không bị ảnh hưởng bởi điện tích dương bên trong hạt nhân nguyên tử, và ở một tốc độ nhất định, nó có thể va chạm và cạy mở hạt nhân hay không. Sau khi có ý tưởng táo bạo này, Siêu Lạt tiếp tục tư duy theo hướng đó. Nếu các nhà khoa học tìm ra một nguyên tố mà hạt nhân của nó sau khi bị va chạm sẽ phân tách, đồng thời giải phóng ra nhiều neutron từ bên trong, rồi những neutron mới này lại tiếp tục va chạm vào các hạt nhân mới sinh ra sau quá trình phân tách, rồi lại phân tách, cứ thế suy ra, tuần hoàn liên tục, thì cả quá trình này chẳng phải sẽ giải phóng ra một nguồn năng lượng kinh người hay sao? Đúng vậy, người đầu tiên khởi xướng khái niệm lý thuyết phản ứng dây chuyền hạt nhân chính là người đàn ông bình thường đang đi dạo trong mưa này. Siêu Lạt rất nhanh chóng viết những ý tưởng của mình thành một bài báo học thuật và hoàn thành việc công bố. Tuy nhiên, nghiên cứu lý thuyết về mảng này vào thời điểm đó không gây được tiếng vang gì lớn. Nguyên nhân do thiếu hụt vật liệu, kỹ thuật và thiết bị. Trong điều kiện lúc bấy giờ, việc làm thực nghiệm hạt nhân có độ khó ngang ngửa với việc loài người tìm thấy người tam thị, người ngoài hành tinh, ngay trong vũ trụ. Khi đó, người không thể tranh cãi là số một trong giới vật lý, Albert Einstein, tỏ ra khá coi thường việc nghiên cứu năng lượng an tử. Sau khi xem bài viết của Siêu Lạt, ông đã đưa ra một lời nhận xét kinh điển. Nguyên lý mà Siêu Lạt nói, nghe thì có vẻ có thể thành hình, nhưng độ khó để tìm ra kết quả thông qua thực nghiệm thì chẳng khác nào việc nổ súng trong đêm tối mà bắn trúng một con chim vừa nhỏ bé lại vừa quý hiếm. Nhưng điều mà Einstein không lường trước được là có một nhóm các nhà khoa học lúc này đang lau súng lên đạn. Chỉ vài năm sau, qua một loạt những sự tình cờ, họ sẽ bắn trúng con chim đó một cách chuẩn xác. Enrico Fermi và sai lầm triệu đô của Mussolini. Người đầu tiên bắt tay vào hành động là Enrico Fermi. Sau khi biết đến ý tưởng của Siêu Lạt, nhà vật lý người Ý này đã dẫn dắt đội ngũ của mình vào phòng thí nghiệm, dùng neutron bắn phá tất cả các nguyên tố mà họ có thể nghĩ ra. Sau khi cày một mạch theo thứ tự bằng tuần hoàn hóa học, cuối cùng Fermi cũng phát hiện ra một điều mà ông thầm nghĩ, biết thế mình làm ngược từ dưới lên cho đỡ tốn công. Đó là khi ông thử nghiệm với nguyên tố đứng cuối cùng trong bảng tuần hoàn vào thời điểm đó, uranium. Kỳ tích cuối cùng đã xuất hiện. Uranium sau khi chịu sự va chạm của neutron sẽ hấp thụ hạt neutron này và sản sinh ra một số chất phóng xạ không xác định. Do những chất phóng xạ này phân rã rất nhanh, Fermi lúc đó cũng không thể xác định chính xác chúng là gì. Vì vậy, ông gọi những chất phóng xạ mới này là nguyên tố siêu uranium, transuranium elements. Mặc dù chưa nắm bắt thật sự rõ ràng về kết quả thực nghiệm cuối cùng, nhưng việc phát hiện ra có nguyên tố tạo ra phản ứng hạt nhân chắc chắn là một bước tiến vô giá trong nghiên cứu năng lượng nguyên tử. Vậy ai là người đi trước thế giới và biết được tiến triển mới nhất về nghiên cứu năng lượng nguyên tử này? Câu trả lời là Mussolini. Nhà tài trợ đứng sau phòng thí nghiệm của Fermi chính là thượng nghị sĩ Corbino của Ý lúc bấy giờ. Do đó, thông tin chấn động này đã được báo cáo ngay lập tức cho Mussolini. Nhưng chớ trêu thay, kiến thức vật lý về phản ứng hạt nhân cũng như giá trị khổng lồ mà nó có thể mang lại hoàn toàn nằm trong điểm mù kiến thức của phe cánh Mussolini. Vì vậy, tiến độ nghiên cứu này không những không bị phong tỏa bí mật, mà Fermi còn thoải mái công bố các bài báo liên quan, nhờ đó thành công dinh về giải Nobel vật lý năm 1938. Nếu chúng ta đứng ở góc nhìn của Thượng Đế để xem xét sự sơ suất này của phe Mussolini, thì nó chẳng khác nào cái đập cánh của con bướm ở Rio de Janeiro, hiệu ứng cánh bướm. Bởi vì chỉ vài tháng sau, gia đình Fermi đã chính thức dựa vào số tiền thưởng Nobel đó để mua vé tàu chạy sang Mỹ. Và chính bản thân Fermi, vài năm sau đó, đã tỏa sáng rực rỡ trong dự án Manhattan. Ông là người đã giải quyết vấn đề kỹ thuật hóc búa mà Heisenberg của phe Đức Quốc dã không thể giải quyết được. Từ đó có thể thấy, phe Mussolini đã dùng bài học xương máu của chính mình để dạy cho chúng ta một chân lý. Chịu thiệt gì thì chịu, chứ không thể chịu thiệt vì thiếu hiểu biết văn hóa, thiếu kiến thức. Sự thật được phơi bày. Lise Meitner và phân hạch hạt nhân. Tuy nhiên, cây gậy tiếp sức của ngành nghiên cứu vật lý hạt nhân không trực tiếp theo chân Fermi đến Mỹ.
thành tựu vĩ đại nhất trong lịch sử vật lý hạt nhân sắp sửa ra đời, và nơi khai sinh ra nó lại chính là Viện Kaiser Wilhelm, Viện Hoàng đế Wilhelm, tại Berlin dưới sự cai trị của Hitler. Gương mặt đại diện của Viện Kaiser Wilhelm lúc bấy giờ là một nhà hóa học người Đức tên là Otto Hahn và một nữ nhà vật lý gốc Do Thái tên là Lise Meitner. Sau khi biết tin về thí nghiệm bắn phá uranium của Fermi, bộ đôi này bắt đầu hoàn thiện các bước thực nghiệm để thu được kết quả chi tiết hơn. Tuy nhiên, ngày 9 tháng 11 năm 1938, cuộc thảm sát mang tên Đêm Thủy Tinh đã cắt ngang mọi tiến trình. Lise Meitner buộc phải lưu vong sang Thụy Điển. Trong thời gian lưu vong, thông qua thư từ trao đổi, Meitner biết được kết quả thí nghiệm mới nhất của người cộng sự Otto Hahn. Uranium sau khi bị neutron bắn phá, các nguyên tố phóng xạ sinh ra không phải là nguyên tố siêu uranium như bài viết của Fermi nhận định, mà là barium. Kết quả này vào thời điểm đó trông cực kỳ lạ lùng, bởi vì bari là một nguyên tố có hạt nhân nhẹ hơn rất nhiều. Uranium sau khi ăn, hấp thụ một neutron, tại sao lại giảm cân thành công ngoạn mục đến thế? Để suy ngẫm về vấn đề này, Meitner và người cháu trai kiêm trợ lý của mình là Otto Robert Schrist đã có một cuộc đi dạo trong rừng. Cuộc đi dạo này đủ để được khắc ghi vào lịch sử. Một khoảnh khắc lóe sáng thay đổi tiến trình lịch sử nhân loại, giống như trong văn của Stefan Zweig, đã xuất hiện trong buổi đi dạo sau bữa ăn này. Trong điều kiện không có thiết bị thí nghiệm lẫn máy tính, chỉ dựa vào tính toán thủ công và tư duy não bộ, hai người họ đã suy luận ra toàn bộ sự thật bên dưới lớp sương mù. Hóa ra, hình thái hạt nhân của uranium không giống như cục bông gòn mà chúng ta hay thấy trong sách hóa học hồi nhỏ. Nó giống một giọt chất lỏng, liquid drop màu đen hơn. Khi neutron đâm vào bên trong hạt nhân, nó sẽ trở nên cực kỳ mất ổn định. Sau đó sức tăng bề mặt bị phá vỡ, khiến hạt nhân bị kéo dài ra liên tục và cuối cùng tách làm đôi, tạo thành hai hạt nhân mới. Đó chính là lý do tại sao lại sinh ra nguyên tố nhẹ hơn như bari. Sau khi có ý tưởng này, Meitner nhanh chóng lấy giấy nháp và dùng phương trình khối lượng năng lượng của Einstein E bằng mc2 để tính toán. Kết quả cho thấy, khi uranium bị phân tách thành bari, khối lượng bị hụt đi sẽ giải phóng ra nguồn năng lượng khoảng 200 MeV, MeV. Con số này gấp hàng triệu lần so với các phản ứng hóa học thông thường. Vài tuần sau, tại phòng thí nghiệm ở Copenhagen, Đan Mạch, Frisch đã thực hiện đo lường năng lượng bằng máy đo bức xạ. Kết quả không sai một ly. Quá trình hoàn toàn đúng và kết quả cũng hoàn toàn đúng. Bức điện tín bí ẩn và sự ra đời của Ủy ban Moore. Từ đây, một danh từ mới chính thức ra đời, phân hạch hạt nhân, nuclear fission. Cơ sở lý thuyết cốt lõi nhất của bom nguyên tử đã được xác lập, đưa nhân loại chính thức bước vào kỷ nguyên năng lượng nguyên tử. Rất nhanh sau đó, phát hiện của Meitner và Frisch đã được công bố cho toàn thế giới thông qua tạp chí Nature. Tuy nhiên, bên phản ứng đầu tiên với thông tin này vẫn là Đức Quốc xã. Mặc dù đã tự làm suy yếu mình khi xua đuổi một lượng lớn các nhà khoa học Do Thái, nhưng nền tảng khoa học của Đức thực sự vẫn rất cứng. Một nhóm các nhà vật lý hàng đầu của Đức ngay lập tức nhận ra ý nghĩa của năng lượng hạt nhân. Câu lạc bộ Uranium do Heisenberg đứng đầu lập tức được thành lập. Đồng thời, chỉ 2 tháng sau khi bài báo của Meitner được công bố, mỏ uranium lớn nhất châu Âu, khu mỏ Zechimov tại Tiệp Khắc, đã bị Đức Quốc xã chiếm đóng. Cán cân lúc này đang nghiêng về phía thế lực tà ác. Do vẫn giữ liên lạc thư từ với Đức, Meitner nhanh chóng nhận ra động cơ của Đức Quốc xã. Họ muốn dùng phân hạch hạt nhân để chế tạo vũ khí chiến tranh. Thế là Meitner đã gửi sang Anh một bức điện tín mang tính thế kỷ với nội dung cực kỳ tinh vi. Nguyên văn bức điện như sau: Tôi gần đây đã gặp vợ chồng Bohr, họ đều sống tốt, nhưng có một số chuyện không vui. Làm ơn hãy báo tin cho Cockcroft và Moray Kent. Sự huyền bí của bức điện có vẻ đầu ngô mình sờ này nằm ở chữ cái cuối cùng, Moray Kent. Moray là một người có thật, đó là một cô giáo dạy tiếng Anh mà Meitner quen biết. Nhưng cái tên chẳng liên quan này, khi ghép thêm từ Kent, địa danh nơi cô ấy sống, thì các chữ cái lại tình cờ có thể sắp xếp lại thành một cụm từ tiếng Anh khác là Radium Taken.
radium đã bị chiếm. Mấu chốt của cách chơi chữ này nằm ở chỗ, trong thí nghiệm bắn phá uranium của Fermi trước đó, nguồn neutron được sử dụng chính là radium, nguyên tố radi. Meitner muốn mượn điều này để cảnh báo chính phủ Anh rằng Đức Quốc xã đã bắt đầu bố trí nghiên cứu về năng lượng hạt nhân, chiếm nguồn nguyên liệu. Sau khi nhận được bức điện và giải mã, dù là hiểu lầm, chính phủ Anh đã thành lập một ủy ban nghiên cứu chuyên biệt về năng lượng hạt nhân, và ủy ban này được đặt tên là Ủy ban Moore. Bản thân cô giáo Moore chắc chắn không bao giờ ngờ tới tên mình lại được ghi vào sử sách theo cách này. Ủy ban Moore sau khi đánh giá kỹ lưỡng đã đưa ra một thông tin chính xác tuyệt đối. Anh quốc hoàn toàn không đủ tài lực và năng lực công nghiệp để nghiên cứu bom nguyên tử. Vì vậy, chính quyền Anh đã đưa ra một quyết định đúng đắn nhất vào thời điểm đó, chuyển giao tất cả tài liệu nghiên cứu vật lý hạt nhân cho Hoa Kỳ, đồng thời cử nhà vật lý hàng đầu Mark Oliphant sang Mỹ để vận động hành lang cho kế hoạch chế tạo bom nguyên tử. Sự trì trệ của quan liêu và cú hích từ Mark Oliphant. Trong ấn tượng của đa số mọi người, chuyện Mỹ làm bom nguyên tử là do Einstein khởi xướng. Sự thật đúng là từ 3 năm trước, giữa sự đề nghị của Cleland và các cộng sự, Einstein đã viết một bức thư gửi Tổng thống Roosevelt, khuyên Mỹ nên nhanh chóng lập dự án nghiên cứu bom nguyên tử. Nhưng tình hình thực tế lại diễn ra như sau. Sau khi nhận được thư, Roosevelt đã giao việc này cho cố vấn khoa học của Nhà Trắng lúc bấy giờ là Lyman Briggs, chịu trách nhiệm thảo luận và thúc đẩy. Kết quả là ông này cho rằng vấn đề quá hệ trọng, càng ít người biết càng tốt. Thế là ông ta khóa chặt tất cả tài liệu vào kết sắt và gác lại đó. Việc này bị ngâm tôm suốt 3 năm trời, độ trì hoãn còn nghiêm trọng hơn cả mấy tác giả truyện tranh xón trường mới. Phải cho đến khi Mark Oliphant đích thân ra tay, kế hoạch chế tạo bom mới được đưa trở lại nghị trình. Người đầu tiên mà Oliphant tìm đến để nhờ giúp đỡ là Ernest Lawrence của Đại học California. Nhìn lại lịch sử, sự lựa chọn này chứng minh một điều, cốt lõi của việc hoàn thành tốt công việc cũng giống như kết hôn vậy, phải tìm được đúng người. Lawrence rõ ràng là người đó. Với tư cách là chủ nhân giải Nobel năm 1939, ông không chỉ có tiếng nói cực lớn trong giới học thuật toàn nước Mỹ, mà dưới trướng ông còn có một người học trò cực kỳ giỏi giang, tên là Ngô Kiện Hùng, Chien Seong Woo. Sau khi Lawrence đồng ý tham gia vận động hành lang, tiến độ dự án trôi chảy mượt mà như sô-cô-la vậy. Chỉ 1 tháng sau, dưới sự dẫn dắt của ông và người đứng đầu Ủy ban Nghiên cứu Quốc phòng Vanner và Bush, một bản đề xuất nghiên cứu bom nguyên tử mới đã được trình lên cấp cao nhất. Thực ra, lý do để thuyết phục lãnh đạo rót tiền, rót người rất đơn giản. Nếu đổ long đao, vũ khí tối thượng mà rơi vào tay ác long, Đức Quốc xã, thì ngài có phải chỉ còn nước chịu thua, game over hay không? Thế là Roosevelt vung bút ký duyệt. Dự án nghiên cứu khoa học đắt đỏ nhất thế giới vào thời điểm đó, dự án Manhattan, chính thức được thành lập. Nếu chúng ta nhìn lại dự án Manhattan, sẽ thấy độ khó của dự án này không hề thua kém gì kế hoạch con người đặt chân lên mặt trăng. Từ việc bổ nhiệm nhân sự, đến phân phối tài nguyên, rồi đến việc công phá các rào cản kỹ thuật trọng yếu, bất kỳ khâu nào chỉ cần tuột xích một chút thôi, thì Mỹ tuyệt đối không thể nào nắm trong tay quả bom nguyên tử vào năm 1945 được. Tướng Groves và sự lựa chọn định mệnh mang tên Oppenheimer. Năm 1942, tướng lục quân Hoa Kỳ Leslie Groves được bổ nhiệm làm tổng chỉ huy quân sự của dự án Manhattan. Nhìn vào lý lịch trước đó, Groves trông giống một ông trùm xây dựng, hay còn gọi là dân công trình, hơn là một quân nhân cầm súng. Trước khi vào trường quân sự West Point, ông từng theo học tại Viện Công nghệ Massachusetts MIT và từng phụ trách một dự án công trình có độ nổi tiếng nhất định, xây dựng lầu 5 góc The Pentagon. Vai trò của Groves trong dự án Manhattan tương đương với bên A, chủ đầu tư, chủ nhiệm dự án. Công việc đầu tiên của ông là bổ nhiệm một giám đốc dự án, tức là giám đốc khoa học cho bên B. Vị trí này lúc đó có một ứng cử viên được hô hào ủng hộ nhiệt liệt hơn cả, chính là Ernest Lawrence, người đã xuất hiện ở phần trước. Nhưng kết quả như chúng ta đều biết, Groves đã hành động dứt khoát và trượng nghĩa, đưa ra một sự lựa chọn như thể mở mắt thần nhìn thấu tương lai. Bất chấp áp lực cảnh báo từ FBI, ông kiên quyết chọn J. Robert Oppenheimer,
một người có tư tưởng cánh tả rõ rệt. Thực ra, nếu xét về thành tựu học thuật thuần túy, trong toàn bộ dự án Manhattan, Oppenheimer chắc chắn không lọt nổi vào top 10. Tuy nhiên, để dự án này thành công, cái cần là tính sáng tạo và khả năng quản trị, chứ không chỉ đơn thuần là tính khoa học. Nếu bàn về việc làm thế nào để trở thành một giám đốc dự án xuất sắc, thì Oppenheimer, người thông thạo 7 ngoại ngữ, học vấn uyên bác Đông Tây Kim Cổ, thu phục được lòng người, chắc chắn là chân thần duy nhất. Dưới sự quản lý và điều phối của ông, dự án Manhattan tiêu tốn 2 tỷ đô la Mỹ, thời giá 1940, tụ kết 31 chủ nhân giải Nobel và hơn 130.000 nhân sự tham gia, đã vận hành trơn tru như một cỗ máy khổng lồ cực kỳ chính xác. Ngày 28 tháng 6 năm 1942, dự án Manhattan chính thức khởi động về mặt pháp lý. 6 tháng sau, lò phản ứng hạt nhân đầu tiên trên thế giới, Chicago Pile 1, hoàn thành việc xây dựng. Phản ứng dây chuyền hạt nhân, thứ trước đây chỉ tồn tại trên lý thuyết, từ nay đã trở thành công cụ mà con người có thể tự chủ kiểm soát. Nhân vật kỹ thuật nòng cốt hiện thực hóa cột mốc lịch sử này chính là Enrico Fermi. Một ý nghĩa khác của Chicago Pile 1 là giúp dự án Manhattan xác lập được loại nguyên liệu cần thiết cho bom nguyên tử từ cấp độ thực nghiệm, đó là uranium-235. Kết quả này một lần nữa chứng minh chân lý cổ lai hy, tiền nào của nấy, rẻ thì không tốt. Hiệu suất phản ứng hạt nhân của uranium-235 vượt xa các loại đồng vị uranium khác. Tuy nhiên, trong tất cả các quặng uranium tự nhiên, tỷ lệ uranium-235 chỉ chiếm vẻn vẹn 0,7%, tức là 7 phần nghìn. Hơn nữa, độ khó để tách chiết loại đồng vị này là cực lớn. Cụ thể là khó đến mức nào? Đến tận năm 1945, dù nước Mỹ đã dốc toàn lực quốc gia, mất suốt 3 năm ròng rã, nhưng chưa từng có nước nào trên thế giới tách được thành công uranium-235. Toán học, điệp viên và vụ thử Trinity. Von Neumann quan niệm rằng có thể dùng các con số để đại diện cho tất cả các yếu tố vật lý trong thực nghiệm. Ví như việc chúng ta muốn biết một cây cầu có kiên cố hay không, thì không thể nào thực sự đi đánh bom nó để kiểm tra khả năng chịu lực được. Vì lẽ đó, toán học đã trở thành con đường tắt tối thượng để giải quyết vấn đề. Cuối cùng, thông qua việc áp dụng một lượng lớn các phương trình đạo hàm riêng phi tuyến tính, Von Neumann đã mô tả chính xác tuyệt đối trạng thái tới hạn của plutonium. Từ đó, ông tính toán thành công liều lượng thuốc nổ cần thiết và thiết kế ra cấu trúc sắp xếp thuốc nổ vô cùng tinh vi, giải quyết triệt để bài toán khó khăn này. Trên thực tế, thiết kế nổ hướng tâm implosion trong bom plutonium cho đến tận ngày nay vẫn là công nghệ cốt lõi trong việc nghiên cứu và phát triển vũ khí hạt nhân. Sở dĩ Liên Xô có thể nhanh chóng chế tạo ra bom nguyên tử ngay sau chiến tranh chính là nhờ một người trong đội ngũ của von Neumann, một người anh em tên là Klaus Fuchs. Ngoài vai trò là nhà khoa học tham gia vào toàn bộ quá trình tính toán cho phương pháp nổ hướng tâm, ông ta còn một thân phận khác, một điệp viên trung thành của Liên Xô. Sau khi vượt qua cửa ải khó khăn cuối cùng này, dự án Manhattan bước vào giai đoạn kết thúc. Ngày 16 tháng 7 năm 1945, Hoa Kỳ tiến hành cuộc thử nghiệm nổi tiếng mang tên Trinity tại bang New Mexico. Nói đến đây, chắc mọi người cũng đoán được, đối tượng được mang ra thử nổ chính là quả bom plutonium, biệt danh The Gadget. Nếu thử nghiệm thành công, điều đó chứng minh Hoa Kỳ không chỉ sở hữu thứ vũ khí hạt nhân có sức hủy diệt đất trời, mà còn nắm giữ công nghệ thực sự để sản xuất hàng loạt. Thực ra cho đến thời điểm đó, những người tham gia dự án Manhattan vẫn rất lo lắng, chống ngực đánh thình thịch về việc liệu quả bom plutonium có nổ thành công hay không. Bản thân Oppenheimer cũng có dự đoán rất bi quan về kết quả thử nghiệm. Ông cho rằng đương lượng nổ TNT mà bom plutonium tạo ra có thể chỉ khoảng 300 tấn, tức là chỉ tương đương với 30 quả bom Tomboy hoặc bom Blockbuster, Grand Slam, dịch giả chú thích. Nguyên văn là bom mua có thể là lỗi đọc sai từ bom Mo-3 hoặc một loại bom lớn thời đó mà quân đồng minh thường ném. Nhiều chuyên gia khác trong dự án Manhattan còn bi quan hơn, họ thậm chí cho rằng xác suất nổ thành công sẽ tiệm cận về không.
Cuối cùng, mọi phỏng đoán đã chấm dứt vào lúc 5 giờ 30 phút sáng hôm đó, quả bom thử nghiệm đã được kích nổ thành công. Bầu trời toàn bang New Mexico bừng sáng trong tích tắc. Theo thống kê, vụ nổ tạo ra sức công phá tương đương hơn 20.000 tấn thuốc nổ TNT, 20 kilotấn. Cùng với đám mây hình nấm khổng lồ cuộn lên không trung, mọi nghi ngờ và tranh luận đều đã tan thành mây khói. Tử thần đã hiển nhiên giáng lâm. Toán học, điệp viên và vụ thử Trinity. Von Neumann quan niệm rằng có thể dùng các con số để đại diện cho tất cả các yếu tố vật lý trong thực nghiệm. Ví như việc chúng ta muốn biết một cây cầu có kiên cố hay không, thì không thể nào thực sự đi đánh bom nó để kiểm tra khả năng chịu lực được. Vì lẽ đó, toán học đã trở thành con đường tắt tối thượng để giải quyết vấn đề. Cuối cùng, thông qua việc áp dụng một lượng lớn các phương trình đạo hàm riêng phi tuyến tính, Von Neumann đã mô tả chính xác tuyệt đối trạng thái tới hạn của plutonium. Từ đó, ông tính toán thành công liều lượng thuốc nổ cần thiết và thiết kế ra cấu trúc sắp xếp thuốc nổ vô cùng tinh vi, giải quyết triệt để bài toán khó khăn này. Trên thực tế, thiết kế nổ hướng tâm implosion trong bom plutonium cho đến tận ngày nay vẫn là công nghệ cốt lõi trong việc nghiên cứu và phát triển vũ khí hạt nhân. Sở dĩ Liên Xô có thể nhanh chóng chế tạo ra bom nguyên tử ngay sau chiến tranh chính là nhờ một người trong đội ngũ của von Neumann, một người anh em tên là Klaus Fuchs. Ngoài vai trò là nhà khoa học tham gia vào toàn bộ quá trình tính toán cho phương pháp nổ hướng tâm, ông ta còn một thân phận khác, một điệp viên trung thành của Liên Xô. Sau khi vượt qua cửa ải khó khăn cuối cùng này, dự án Manhattan bước vào giai đoạn kết thúc. Ngày 16 tháng 7 năm 1945, Hoa Kỳ tiến hành cuộc thử nghiệm nổi tiếng mang tên Trinity tại bang New Mexico. Nói đến đây, chắc mọi người cũng đoán được, đối tượng được mang ra thử nổ chính là quả bom plutonium, biệt danh The Gadget. Nếu thử nghiệm thành công, điều đó chứng minh Hoa Kỳ không chỉ sở hữu thứ vũ khí hạt nhân có sức hủy diệt đất trời, mà còn nắm giữ công nghệ thực sự để sản xuất hàng loạt. Thực ra cho đến thời điểm đó, những người tham gia dự án Manhattan vẫn rất lo lắng, chống ngực đánh thình thịch về việc liệu quả bom plutonium có nổ thành công hay không. Bản thân Oppenheimer cũng có dự đoán rất bi quan về kết quả thử nghiệm. Ông cho rằng đương lượng nổ TNT mà bom plutonium tạo ra có thể chỉ khoảng 300 tấn, tức là chỉ tương đương với 30 quả bom Tomboy hoặc bom Blockbuster, Grand Slam, dịch giả chú thích. Nguyên văn là bom mua có thể là lỗi đọc sai từ bom Mo-3 hoặc một loại bom lớn thời đó mà quân đồng minh thường ném. Nhiều chuyên gia khác trong dự án Manhattan còn bi quan hơn, họ thậm chí cho rằng xác suất nổ thành công sẽ tiệm cận về không. Cuối cùng, mọi phỏng đoán đã chấm dứt vào lúc 5 giờ 30 phút sáng hôm đó, quả bom thử nghiệm đã được kích nổ thành công. Bầu trời toàn bang New Mexico bừng sáng trong tích tắc. Theo thống kê, vụ nổ tạo ra sức công phá tương đương hơn 20.000 tấn thuốc nổ TNT, 20 kilotấn. Cùng với đám mây hình nấm khổng lồ cuộn lên không trung, mọi nghi ngờ và tranh luận đều đã tan thành mây khói. Tử thần đã hiển nhiên giáng lâm. Sự thức tỉnh của những con bạc chiến tranh. Sau chiến tranh, tính đúng đắn của việc nghiên cứu bom nguyên tử đã gây ra những cuộc tranh luận kéo dài dai dẳng. Lise Meitner, người đặt nền móng cho lý thuyết phân hạch hạt nhân, đã từng công khai phản đối việc áp dụng thành quả học thuật của mình vào việc chế tạo vũ khí giết người. Nhưng thực tế là, nếu không có hai quả bom nguyên tử này, giới chót bu của chủ nghĩa quân phiệt Nhật Bản lúc bấy giờ sẽ không thể tỉnh táo mà nhận ra rằng logic của chiến tranh đã thay đổi từ căn bản. Hóa ra trước đây, khẩu hiệu nhất ức ngọc toái, 100 triệu dân cùng chết vinh, thực chất chỉ là cái chết dành cho đám dân đen con đỏ. Còn bây giờ, với bom nguyên tử,
cái chết đó thực sự có khả năng giáng xuống đầu chính những kẻ cầm quyền. Tất cả những con bạc khát máu trong chiến tranh cuối cùng cũng phải bình tĩnh lại trước sức mạnh của vũ khí hạt nhân. Bởi lẽ, việc kẻ phát động chiến tranh chắc chắn sẽ phải tự gánh lấy hậu quả đã không còn là một ngụy mệnh đề hay lý thuyết suông nữa.